sao chàng lại bỏ ta mà đi như vậy? Đây là chuyện duy nhất ta có thể làm cho nàng. Ta còn chưa hận chàng đủ một đời một kiếp. Ta còn chưa từng được nghe chàng nói câu chàng yêu ta. Ta cũng chưa trả lại ân tình bao đời bao kiếp chàng dành cho ta. Thường cũ, giống như nàng nói, kiếp thần quá dài, chưa từng quý trọng. Chúng sinh quá quan trọng, không có lựa chọn nào khác. Kiếp này, nàng hận ta cũng được, oán ta cũng không sao. Chỉ cần nàng sống, bình an. Sống lâu hơn tam giới, sống thọ hơn trời xanh, trường tồn hơn ngàn đời ngàn kiếp. Sao chàng lại bỏ ta mà đi như vậy? Đây là chuyện duy nhất ta có thể làm cho nàng. Vạn năm cô đơn trong cung Thanh Trì, ngàn năm gió lạnh nơi tận cùng Bắc Hải. Chàng ở trên đài Thanh Long tan thành tro bụi. Sao những thứ này lại là chàng? Sao chàng lại nỡ để một mình ta trên đời này?